Xin chào các bạn, chúng ta lại tiếp tục với nội dung tiếp theo trong bài nguồn của luật quốc tế. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu các cái vấn đề pháp lý có liên quan đến loại nguồn thứ hai, nguồn cơ bản thứ hai của luật quốc tế, đó là các cái tập quán quốc tế. Như vậy thì trước khi mà chúng ta đề cập đến các cái vấn đề liên quan đến tập quán quốc tế thì như chúng ta cũng đã được tìm hiểu theo cái quy định của điều 38 khoản 1 quy chế tòa án quốc tế, cũng như là quy định trong Công ước Wien năm 1969 về luật điều ước quốc tế đó, thì các cái điều ước quốc tế được xếp ở cái vị trí đầu tiên. Tuy nhiên là giữa điều ước quốc tế và tập quán quốc tế thì đây là hai cái loại nguồn mà lát nữa đây chúng ta sẽ phân tích, thì thấy rằng là đây là hai cái loại nguồn cơ bản có cái giá trị pháp lý như nhau. Thế thì trong cái phần tiếp theo này đó, chúng ta sẽ có những cái nội dung sau đây. Thứ nhất, chúng ta sẽ tìm hiểu cái khái niệm tập quán quốc tế là gì. Và vấn đề thứ hai, đó là các cái điều kiện để mà một cái tập quán quốc tế được xem là nguồn của luật quốc tế. Thứ ba, chúng ta sẽ nghiên cứu về sự hình thành các cái tập quán quốc tế, tập trung vào những cái cơ sở để mà tạo ra một cái tập quán quốc tế trong luật quốc tế hiện đại. Và thứ tư, chúng ta sẽ tìm hiểu vấn đề là sự hình thành của các tập quán quốc tế theo các cái quan điểm mới hiện nay. Trước tiên chúng ta đi vào các cái giới thiệu cho các anh chị. Đây là những cái án lệ mà liên quan đến cái nội dung về tập quán quốc tế. Ở đây thì xin giới thiệu các anh chị một cái bản án đã được xét xử bởi tòa thường trực của Hội Quốc Liên. Đó là cái vụ Lotus Case giữa Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 1927. Cái vụ thứ hai đó là vụ chiếc tàu SS Wimbledon, cũng được phân xử tại Pháp viện thường trực và diễn ra vào năm 1923. Vụ thứ ba đó là vụ Asylum Case giữa Colombia và Peru, được phân xử bởi Tòa án Công lý Quốc tế vào năm 1950. Vụ thứ tư đó là vụ việc liên quan đến quyền đi qua lãnh thổ Ấn Độ giữa Bồ Đào Nha và Ấn Độ năm 1960. Và một cái vụ mà chúng ta cũng đã tìm hiểu ở trong buổi sáng hôm nay, đó là vụ tranh chấp về thềm lục địa ở biển Bắc giữa Cộng hòa Liên bang Đức, Hà Lan và Đan Mạch vào năm 1969. Và đặc biệt là chúng ta sẽ có một cái án lệ, nó cũng được đề cập đến khi chúng ta nghiên cứu về các cái nguyên tắc cơ bản trong luật quốc tế liên quan đến việc áp dụng của nguyên tắc cấm dùng vũ lực và đe dọa dùng vũ lực, cũng như là nguyên tắc can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia khác. Đó là vụ việc liên quan đến các cái hoạt động quân sự và bán quân sự tại Nicaragua, giữa Nicaragua và Hoa Kỳ vào năm 1986. Bây giờ chúng ta đi vào nội dung đầu tiên là thế nào là tập quán quốc tế. Và một cái tập quán quốc tế thì nó khác với những cái quy phạm điều ước quốc tế ở những cái điểm nào. Trước hết là tập quán quốc tế được định nghĩa như là những cái quy tắc xử sự chung. Ở đây chúng ta nói đến các cái quy tắc xử sự chung, tức là muốn đề cập đến các cái quy tắc được áp dụng bởi các quốc gia và các chủ thể của luật quốc tế, áp dụng để giải quyết các cái vấn đề phát sinh trong cái quan hệ giữa các cái quốc gia cũng như các cái chủ thể đó với nhau. Những cái quy tắc xử sự chung này có giá trị về mặt pháp lý và ràng buộc các quốc gia và các cái chủ thể khác phải tuân thủ. Vấn đề thứ hai là các tập quán quốc tế khác với các cái quy tắc điều ước thì nó được hình thành trong thực tiễn quan hệ quốc tế. Và lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu là khái niệm thực tiễn quan hệ quốc tế là gì, để từ đó chúng ta sẽ xác định rằng là một cái quy tắc xử sự được hình thành từ thực tiễn, tức là được hình thành từ những nguồn nào. Cái thứ ba là các cái tập quán, tức là những cái quy tắc xử sự chung này được thừa nhận rộng rãi bởi các quốc gia và các chủ thể khác của luật quốc tế, như là những quy phạm có tính chất pháp lý bắt buộc. Điều này có nghĩa là các cái quy tắc xử sự chung này sẽ không phải là kết quả của sự thương lượng, thỏa thuận, thống nhất để mà tạo thành. Đây là những cái quy tắc xử sự tồn tại, xuất hiện trong thực tiễn. Và sau đó thì các cái quốc gia và các cái chủ thể khác đã công nhận nó, và từ chỗ công nhận thì đi đến áp dụng
và coi đó như là những cái quy phạm mà có tính chất bắt buộc. Ở đây chúng ta sẽ lưu ý đến vấn đề là các cái quy phạm tập quán được xác định như là những cái quy tắc xử sự và được công nhận có giá trị pháp lý bắt buộc. Như vậy ở đây có hai vấn đề đặt ra. Một là sự phân biệt giữa một cái quy tắc tập quán với lại những cái quy tắc khác cũng tồn tại trong thực tiễn quan hệ quốc tế, thì ở chỗ là các cái quy phạm tập quán là những cái quy phạm mà được công nhận có giá trị pháp lý bắt buộc. Vấn đề thứ hai là cái tính chất pháp lý bắt buộc này xuất phát từ việc là các quốc gia đã thừa nhận, công nhận và tự nguyện coi như đó là những cái quy phạm pháp lý bắt buộc. Đến đây thì chúng ta sẽ quay lại với các cái vấn đề về lý luận. Chúng ta nói rằng là phương thức để hình thành nên các cái quy phạm của pháp luật quốc tế đó là con đường là phương thức thỏa thuận. Như vậy thì cái phương thức thỏa thuận như chúng ta đã được nghiên cứu ở trong bài đầu tiên, thì cái phương thức thỏa thuận để tạo ra luật quốc tế có thể được thực hiện bằng việc các quốc gia thỏa thuận trực tiếp để mà ký kết với nhau các cái điều ước quốc tế. Và như vậy thì bằng việc ký kết các cái điều ước quốc tế thì những cái quy phạm mà các bên thống nhất ghi nhận vào trong cái nội dung của điều ước trở nên mang tính chất bắt buộc, và nó sẽ ràng buộc các cái quốc gia cũng như là các cái chủ thể khác theo cái cách thức là xuất phát từ cái sự thỏa thuận và công nhận một cách trực tiếp. Phương thức thứ hai cũng tạo ra cái giá trị pháp lý bắt buộc cho các cái quy phạm, đó là việc các cái quốc gia cùng nhau thừa nhận và công nhận những cái quy tắc xử sự đã tồn tại từ trước đó và lặp đi lặp lại nhiều lần và coi đó là những cái quy phạm bắt buộc. Như vậy thì cái tính chất pháp lý bắt buộc này xuất phát từ cái đặc điểm đó là cái sự công nhận, sự thừa nhận của các cái quốc gia và tự nguyện coi như đó là những cái quy phạm pháp lý có tính chất bắt buộc. Tôi cũng vừa đề cập đến một cái hình thức mà nó cũng tồn tại trong thực tiễn quan hệ quốc tế và cũng được áp dụng bởi các quốc gia và các cái chủ thể trong quan hệ quốc tế. Những cái quy tắc xử sự này nó cũng được coi là những cái quy tắc xử sự chung. Chúng ta gọi đó là các cái quy tắc ngoại giao, các cái quy tắc về lễ tân hoặc là các cái quy tắc mà có tính chất nghi lễ. Như vậy thì sự khác nhau giữa hai cái loại quy phạm này là gì? Đối với các cái quy phạm mang tính chất nghi lễ hoặc là các cái quy tắc xã giao thì đây là những cái quy tắc xử sự tồn tại trong cái thực tiễn và nó được các cái quốc gia áp dụng phổ biến, chẳng hạn như là các cái quy tắc liên quan đến việc là đón tiếp các cái nguyên thủ quốc gia, đón tiếp các cái đoàn khách nước ngoài, các cái quy tắc xử sự liên quan đến việc đối xử đối với các cái đoàn khách, các cái quy tắc liên quan đến ngôi thứ bậc về mặt ngoại giao, hoặc là các cái quy tắc liên quan đến cái việc là tiếp đón, chiêu đãi, tổ chức là các cái nghi lễ chính thức. Thì những cái quy tắc này cũng là những cái quy tắc mang tính chất tập quán, nhưng chúng ta sẽ không coi đó như là những cái quy tắc nằm trong khái niệm tập quán quốc tế mà chúng ta đang tìm hiểu ở đây. Như vậy thì khái niệm tập quán quốc tế là những cái quy tắc xử sự và nó khác với các cái quy tắc xã giao, các cái quy tắc về nghi lễ ở chỗ đây là những quy tắc mà có giá trị pháp lý bắt buộc. Tiếp theo là khi mà chúng ta phân tích về các cái yếu tố để mà tạo ra một cái tập quán quốc tế đó, thì nó luôn luôn phải đảm bảo ở hai yếu tố. Thứ nhất đó là yếu tố vật chất và thứ hai đó là yếu tố tâm lý. Như vậy thì về yếu tố vật chất thì các cái quy phạm tập quán quốc tế là những cái thực tiễn chung được lặp đi lặp lại nhiều lần. Nó là những cái cách thức xử sự xuất hiện trong lịch sử, xuất hiện trong các cái quá trình mà các quốc gia giao tiếp và thực hiện các cái quan hệ với nhau trong quan hệ quốc tế, rồi lặp đi lặp lại theo thời gian. Thì đó là cái yếu tố thứ nhất được gọi là các yếu tố vật chất. Chúng là những thực tiễn chung được lặp đi lặp lại nhiều lần. Yếu tố thứ hai, đây là một yếu tố hết sức quan trọng, đó là yếu tố về tâm lý. Yếu tố tâm lý có nghĩa là khi mà áp dụng các cái quy tắc này thì bản thân các quốc gia và các cái chủ thể khác của pháp luật quốc tế ý thức một cách rõ ràng rằng những cái việc mà mình phải xử sự, mình phải hành xử theo những cái quy tắc đó là đúng về mặt pháp lý. Đó trở thành một cái nghĩa vụ bắt buộc mà các quốc gia phải thực hiện nó. Như vậy thì về yếu tố tâm lý, đây là một cái yếu tố quan trọng để mà tạo ra sự hình thành của một cái tập quán quốc tế. Đó là các quốc gia sẽ phải coi việc hành xử như vậy là đúng. Và sau khi coi cái việc hành xử như vậy là đúng thì việc tuân thủ nó như là một cái nghĩa vụ pháp lý bắt buộc.
Như vậy đấy là chúng ta đề cập đến cái vấn đề tiếp theo, đó là các yếu tố để hình thành nên một cái tập quán quốc tế. Vấn đề tiếp theo là trong cái lịch sử phát triển của quan hệ quốc tế, và chúng ta sẽ có rất nhiều các cái tập quán, và với cái sự hình thành, với cái đặc điểm hình thành của các cái tập quán theo cái phương thức là sự thừa nhận các cái quy tắc xử sự, thì có thể nói rằng là cho đến ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có rất nhiều các cái tập quán đang tồn tại. Vấn đề đặt ra là các cái tập quán quốc tế đó có thể được coi là nguồn của luật quốc tế hay không, hay là chỉ một số các cái quy tắc tập quán nào đáp ứng được các cái điều kiện. Thì cái câu trả lời cho chúng ta ở đây rằng là không phải tất cả các cái tập quán đều được coi là tập quán quốc tế theo cái khái niệm này, và vì vậy mà không phải tất cả các cái tập quán đang tồn tại thì được coi như là nguồn của luật quốc tế. Như vậy thì muốn để được coi là nguồn của luật quốc tế đó thì các cái tập quán cũng cần phải đáp ứng được các cái điều kiện. Vậy thì các điều kiện đó là gì? Điều kiện thứ nhất là các cái tập quán quốc tế nó phải được áp dụng lặp đi lặp lại trong một thời gian dài trong thực tiễn quan hệ quốc tế. Khái niệm thực tiễn quan hệ quốc tế ở đây được hiểu là việc mà các cái quốc gia sử dụng các cái quy tắc xử sự như vậy giống nhau trong những cái hoàn cảnh tương tự, trong những cái điều kiện tương tự, và họ sẽ áp dụng những cái quy tắc xử sự đó, và cứ trong những cái hoàn cảnh điều kiện tương tự như vậy thì các quốc gia sẽ áp dụng các cái quy tắc này theo một cái thời gian. Như vậy thì đây là một cái điều kiện, và nếu mà xét về cái khái niệm sự hình thành của các cái quy phạm tập quán theo cái nghĩa truyền thống á, thì đây là một cái điều kiện tiên quyết là các cái tập quán không thể được hình thành ngay lập tức, mà nó phải có một cái quá trình sử dụng lặp đi lặp lại qua thời gian. Điều kiện thứ hai là các cái quy tắc tập quán này nó phải được áp dụng, được thừa nhận và đi đến việc áp dụng một cách rộng rãi bởi các quốc gia và các cái chủ thể khác như là những cái quy phạm có tính chất bắt buộc, và đây là cái đặc điểm liên quan đến yếu tố về tâm lý mà chúng ta đã tìm hiểu. Điều kiện thứ ba đó là các cái tập quán muốn được coi như là nguồn của luật quốc tế thì nội dung của nó phải phù hợp với lại các cái nguyên tắc cơ bản của luật quốc tế hiện đại. Điều đó cho phép chúng ta đưa ra một cái suy luận. Như vậy thì nội dung của các cái tập quán nó không được trái với những cái nội dung của các cái nguyên tắc cơ bản. Chúng ta có thể lấy ví dụ. Trước đây trong thực tiễn quan hệ quốc tế đó thì nó thừa nhận một cái quy tắc có tên gọi là quyền chiến tranh. Cái quy tắc quyền chiến tranh cho phép là các cái quốc gia và các cái chủ thể của luật quốc tế trong trường hợp có những cái mâu thuẫn, có những cái bất đồng, xung đột với các cái quốc gia và các cái chủ thể khác về các cái vấn đề phát sinh trong quan hệ quốc tế, nếu như họ không thể giải quyết được với nhau bằng những cái phương thức truyền thống thì cái việc sử dụng vũ lực để mà giải quyết cái tranh chấp đó được xem như là một cái cơ sở hợp pháp. Và với cái việc xuất hiện cái tập quán này trong thực tiễn và nó được áp dụng lặp đi lặp lại rất nhiều lần, và nó đã trở thành như là một cái nguyên tắc pháp lý tồn tại trong thời kỳ luật quốc tế cận đại và trước đó. Tuy nhiên, như chúng ta cũng đã được nghiên cứu ở trong bài đầu tiên, với sự ghi nhận của nguyên tắc cấm dùng vũ lực và đe dọa dùng vũ lực ở trong quan hệ quốc tế, thì cái nguyên tắc quyền chiến tranh hay là việc sử dụng chiến tranh như là một cái công cụ hợp pháp để mà giải quyết các cái tranh chấp quốc tế nó trở nên không có giá trị, và chính vì vậy là nó không được tồn tại nữa. Và cho đến thời điểm này thì chúng ta không thừa nhận cái nguyên tắc có tên gọi đó là cái nguyên tắc về quyền chiến tranh trong quan hệ quốc tế. Như vậy thì chúng tôi khẳng định lại rằng không phải tất cả các cái tập quán quốc tế nào nếu như nó thỏa mãn yếu tố lặp đi lặp lại qua thời gian hoặc là được thừa nhận rộng rãi như là những quy phạm bắt buộc thì đều được coi là các cái quy phạm luật quốc tế, mà các cái quy phạm tập quán đó phải đảm bảo cái nội dung điều kiện thứ ba, đó là cái nội dung không được trái với các cái nguyên tắc cơ bản. Thế thì đến đây chúng ta sẽ có một cái vấn đề đặt ra. Như lúc nãy chúng ta vừa đề cập là tập quán quốc tế đó là những cái quy tắc xử sự được hình thành trong thực tiễn. Vậy thì cái khái niệm thực tiễn là gì? Và nếu chúng ta nói rằng là nếu như chúng ta nói rằng tập quán quốc tế được hình thành từ thực tiễn, vậy thì thực tiễn ở đây được hiểu là như thế nào? Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta sẽ đi sang cái vấn đề thứ ba, tìm hiểu về cái cơ sở để hình thành các cái tập quán quốc tế. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái thực tiễn để mà từ đó hình thành nên các cái tập quán quốc tế là rất đa dạng. Thứ nhất là các cái tập quán quốc tế nó có thể xuất hiện từ chính các cái hành vi xử sự của các cái quốc gia.
Như vậy thì các cái hành vi xử sự quốc gia nó xuất hiện trong các cái quan hệ quốc tế song phương cũng như là đa phương, có thể là khu vực hoặc là toàn cầu. Thế thì từ một cái hành vi xử sự nào đó đã được hai hoặc là một số các cái quốc gia áp dụng, thế thì các cái quốc gia khác họ làm theo và dẫn đến cái việc là áp dụng một cách phổ biến ở trong thực tiễn. Có thể lấy ví dụ như trong trường hợp là các cái quy tắc tập quán về ngoại giao, vốn dĩ nó đã được hình thành trong thực tiễn từ rất lâu. Chẳng hạn như là các cái quy tắc tập quán liên quan đến việc đối xử đối với các cái sứ thần. Chúng ta còn nhớ là ngay từ trong lịch sử thì chúng ta đã thấy rằng là đã được nghe nói đến, đã được đề cập đến những cái quy tắc pháp lý nói rằng là các cái nhà nước sẽ phải đối xử với các cái sứ thần, những cái viên chức đại diện cho một cái nhà nước khác có mặt ở trên lãnh thổ của nước mình, và dành cho các cái viên chức đó những cái quyền ưu đãi và những cái đặc quyền, trong đó kể cả cái quyền và những cái đặc quyền mà ngay cả chính công dân của cái nước mình cũng sẽ không có cái cơ hội để được hưởng những cái quyền đó chẳng hạn. Hoặc là các cái quy tắc liên quan đến việc là các cái quốc gia giao kết với nhau về các cái điều ước. Chẳng hạn như là chúng ta nói đến cái nguyên tắc Pacta Sunt Servanda chẳng hạn. Thế thì ngày nay nguyên tắc Pacta Sunt Servanda được quy định như là một cái nguyên tắc thể hiện trong hiến chương của Liên Hợp Quốc và được giải thích trong tuyên bố ngày 24 tháng 10 năm 1970 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về các cái nguyên tắc cơ bản của luật quốc tế. Thế thì ngay từ cái thời kỳ cổ đại đó, thì khi mà các cái nhà nước giao kết với nhau thì họ đã quy ước với nhau rằng là sẽ cùng nhau thực hiện các cái cam kết mà họ đã giao kết đó một cách tận tâm, một cách đầy đủ và có thiện chí. Như vậy thì với cái việc đề ra những cái quy tắc ràng buộc các bên trong cái quan hệ ứng xử với nhau trong quan hệ quốc tế, thì các cái quốc gia khác đã áp dụng nó và sử dụng nó một cách thường xuyên, lặp đi lặp lại. Như vậy đấy là chúng tôi đề cập đến cái vấn đề thứ nhất, đó là cái thực tiễn. Cái vấn đề thứ hai là các cái quy tắc tập quán quốc tế nó có thể xuất phát từ các cái nghị quyết của các cái tổ chức quốc tế liên chính phủ. Như vậy thì bản thân các tổ chức quốc tế liên chính phủ được xem như là một cái loại chủ thể của luật quốc tế, và các cái chủ thể này trong cái quá trình hoạt động của mình có thể đưa ra những cái nghị quyết, và trong các cái nghị quyết đó có thể bàn đến những cái vấn đề khác nhau, trong đó đặt ra những cái cách thức xử sự, những cái quy tắc ứng xử mà các cái quốc gia thành viên sẽ phải tuân thủ. Chúng ta có thể lấy ví dụ về trường hợp các cái nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đưa ra bàn về các cái vấn đề khác nhau, chẳng hạn như là các cái nghị quyết liên quan đến việc là trao trả sự độc lập cho các cái quốc gia, các cái dân tộc đang bị thuộc địa, hoặc là các cái nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bàn đến các cái vấn đề liên quan đến việc giải trừ quân bị, hoặc là các cái nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc liên quan đến việc là chống các cái hình thức phân biệt chủng tộc, vân vân. Hoặc là gần đây thì các cái nghị quyết của các cái tổ chức quốc tế liên chính phủ, chẳng hạn như là UNDP hay là UNESCO, thì đề cập đến những cái cách thức xử sự, cái quy tắc về ứng xử của các cái quốc gia trong các cái quan hệ quốc tế liên quan đến các lĩnh vực về văn hóa, về xã hội, vân vân, thì chúng cũng được xem như là những cái tiền đề để mà các cái quốc gia áp dụng nó. Như vậy thì cái cách thức mà áp dụng ở trong trường hợp hình thành tập quán quốc tế từ các cái nghị quyết, xuất phát đầu tiên là nó là những cái quy tắc định hướng dẫn hành vi của các quốc gia thành viên, và khi mà các cái quốc gia thành viên áp dụng nó trong thực tiễn thì nó trở thành một cái khuôn mẫu, và nó làm cho các cái quốc gia khác sẽ áp dụng nó như một cái quy tắc mà lặp đi lặp lại, và sau đó thì nó trở thành là một cái tập quán. Thứ ba là một trong những cái cơ sở thực tiễn để mà hình thành nên các cái tập quán quốc tế, đó là từ các cái phán quyết của các cái tòa án quốc tế. Chẳng hạn như là sau khi mà các cái tòa án quốc tế giải quyết một cái vụ tranh chấp, thì trong cái bản án đó bao gồm những cái lập luận, những cái phân tích và những cái định hướng cho cái hành vi xử sự của các cái quốc gia. Và như vậy thì trên cái cơ sở các cái phán quyết đó thì nó trở thành những cái khuôn mẫu, những cái quy tắc cho các cái hành vi của các cái quốc gia và được sử dụng lặp đi lặp lại. Chúng ta có thể lấy ví dụ, lúc nãy tôi có cho các anh chị về một cái vụ án, một cái vụ tranh chấp mà tương đối là nổi tiếng, đó là cái vụ chiếc tàu Lotus. Thì cái câu chuyện của chiếc tàu Lotus này liên quan đến một cái việc là vấn đề, đó là việc áp dụng cái quyền tài phán của các quốc gia ở trên cái vùng biển quốc tế. Và như vậy ấy, thì sau khi mà cái vụ án này đã được phân xử bởi Tòa án Công lý Quốc tế, thì những cái quy tắc được nêu ra mà chúng ta có thể tóm tắt
Chẳng hạn như là cái quy tắc về việc phân định cái quyền tài phán của các cái quốc gia trong trường hợp là những cái người gây ra cái hành vi vi phạm là công dân của một nước, rồi là những cái nạn nhân là công dân của một nước khác, vân vân, thì nó trở thành là những cái quy tắc và sau đó nó trở thành những cái quy định mà được các quốc gia áp dụng. Một cái nguồn cơ sở quan trọng để mà hình thành nên các cái tập quán, tức là việc xuất hiện trên cơ sở các cái quy phạm điều ước quốc tế. Đến đây thì chúng ta có thể phân tích cái nội dung này ở hai cái góc độ. Thứ nhất là bản thân các cái quy phạm điều ước là những quy phạm ở trong các cái điều ước quốc tế mà được ký kết và được áp dụng bởi các quốc gia là thành viên. Tuy nhiên là không phải tất cả các quốc gia thành viên nào cũng là tất cả các quốc gia đều là thành viên của cái điều ước quốc tế đó. Như vậy thì trong trường hợp những quốc gia là thành viên của điều ước quốc tế tuân thủ thực thi những cái quy định ở trong điều ước quốc tế đó, thì đấy là trường hợp mà các cái quốc gia là tuân thủ các cái quy phạm theo cái hình thức đó là những cái thành viên của các điều ước. Tuy nhiên trường hợp thứ hai đó là đối với những quốc gia không phải là thành viên của các cái điều ước quốc tế thì họ có thể dựa vào cơ sở của những cái khuôn mẫu của các cái quy tắc xử sự được nêu ra trong các cái quy phạm điều ước đó và được áp dụng giữa họ với nhau, thì trong cái trường hợp này nó cũng tạo ra một cái quy phạm tập quán. Cuối cùng là các cái quy tắc tập quán nó có thể được hình thành từ những cái hành vi đơn phương của các cái quốc gia. Ở đây chúng ta thấy rằng là các cái hành vi đơn phương của các quốc gia nó có thể bao gồm những cái hành vi đơn phương trên cơ sở luật pháp của quốc gia. Ví dụ các quốc gia có thể đơn phương ban hành ra một cái văn bản pháp lý nào đó mà trong đó đề cập đến một cái vấn đề liên quan. Tôi lấy ví dụ, chúng ta biết rằng là hiện nay theo cái quy định của luật biển quốc tế ngày nay thì cái vùng lãnh hải của một cái quốc gia thì sẽ có cái chiều rộng tối đa là không quá 12 hải lý tính từ đường cơ sở quốc gia đó. Thế thì cái vấn đề đặt ra là cái khái niệm đường cơ sở trước đó thì chưa có quốc gia nào quy định theo cái cách là xác định đường cơ sở theo đoạn thẳng. Như vậy thì cái câu chuyện đặt ra khi mà Na Uy là một cái quốc gia đầu tiên thông qua cái luật của mình là áp dụng cái cách thức xác định đường cơ sở thẳng theo cách thức là chọn những cái điểm ngoài cùng nhất ở trên các cái đảo, các cái điểm ven bờ, và trên cái cơ sở đó thì họ sẽ nối các cái đoạn thẳng đó lại thì tạo ra thành là một cái tập hợp của các cái đoạn thẳng. Như vậy thì cái khái niệm đường cơ sở thẳng được xuất hiện lần đầu tiên ở trong một cái văn kiện pháp lý của một cái quốc gia, và trên cái cơ sở đó thì các cái quốc gia khác đã áp dụng theo cái cách tương tự. Hoặc là các cái hành vi đơn phương của quốc gia có thể xuất phát từ những cái tuyên bố, hoặc là từ những cái thông cáo, từ những cái bản án, hoặc là có thể cũng xuất phát từ các cái quyết định của cơ quan hành chính, cơ quan tư pháp của quốc gia đó. Chẳng hạn như là chúng ta sẽ nói đến cái trường hợp là khi mà các cái tòa án của các cái quốc gia áp dụng cái biện pháp xử phạt, hình thức trừng phạt đối với những cái cá nhân mà đã phạm những cái tội ác quốc tế chẳng hạn, thì trong cái trường hợp đó thì với cái bản án đó nó tạo ra một cái tiền lệ và nó góp phần hình thành ra một cái quy tắc tập quán, đó là những cái cá nhân nào mà đã phạm những cái tội ác chống lại loài người thì dẫn đến là việc là tất cả các cái quốc gia khác cũng có quyền thực thi cái quyền tài phán chống lại cái người đó. Có một cái vấn đề mà tôi muốn kể cho các bạn, đó là ở đây chúng ta đều biết rằng là sự kiện năm 1957 khi mà lần đầu tiên là Liên Xô đã phóng thành công một cái vệ tinh lên quỹ đạo. Thế thì cái sự kiện đây là một cái sự kiện và chưa có tiền lệ ở trong thực tiễn quan hệ quốc tế từ trước đến giờ. Và cái hành vi xuất phát từ cái việc là Liên Xô phóng cái vệ tinh nhân tạo lên quỹ đạo, nó đặt ra cho các nước một cái câu hỏi. Vậy thì một là việc mà Liên Xô phóng cái vệ tinh như vậy có cần phải xin phép hay là hỏi ý kiến của các quốc gia khác hay không? Vấn đề thứ hai là các cái quốc gia khác nếu như có điều kiện thì họ có thể thực hiện một cái hành vi tương tự hay không? Và với cái việc xem xét cái hành vi đó thì cho thấy rằng đây là một cái hành vi trước đó chưa có tiền lệ. Và khi mà cái hành vi đó được thực hiện thì các cái quốc gia cho rằng thấy rằng đấy là một cái hành động mà mình cũng hoàn toàn có thể thực hiện cái hành vi đó. Và như vậy thì nó trở thành là một cái việc mà các cái quốc gia sẽ cùng nhau là đưa các cái vệ tinh của mình lên quỹ đạo, và nó tạo ra một cái quy tắc rằng là cái quyền của các cái quốc gia trong việc chinh phục cái khoảng không vũ trụ. Thì đấy là chúng ta đề cập đến các cái vấn đề liên quan đến về cơ sở hình thành của các tập quán. Thế thì bây giờ chúng ta lại đặt ra một cái câu hỏi, đó là để mà tạo ra một cái tập quán thì nó cần cái yếu tố về thời gian. Bởi vì yếu tố thời gian nó mới
đáp ứng được cái tiêu chuẩn đó là cái sự áp dụng lặp đi lặp lại nhiều lần qua thời gian. Vậy thì đó là cái quan điểm về cái sự hình thành của tập quán quốc tế theo cái quan điểm truyền thống. Bây giờ chúng ta đặt ra cái câu chuyện là theo cái quan điểm mới hiện nay thì tập quán quốc tế có thể được hình thành một cách nhanh chóng hơn mà không cần đến các yếu tố thời gian. Như vậy thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn cái nội dung tiếp theo, đó là việc hình thành các cái tập quán quốc tế theo cái quan điểm mới. Như vậy thì theo cái quan điểm mới hiện nay thì là các cái quy phạm tập quán có thể hình thành, có thể ra đời ngay lập tức mà không cần đến yếu tố về thời gian. Như vậy thì các cái quy phạm tập quán được hình thành theo cái cách thức này được hiểu là nó là những cái quy tắc được hình thành dựa trên cơ sở của các cái văn kiện, các cái nghị quyết của các tổ chức quốc tế liên chính phủ, hoặc là những cái hành vi pháp lý đơn phương của các cái quốc gia mà được các quốc gia khác thừa nhận, công nhận một cách rộng rãi và chúng được áp dụng. Như vậy thì với cái cách quy định này thì chúng ta có thể thấy rằng là các cái quy phạm tập quán có thể được hình thành một cách nhanh chóng hơn và có thể được đáp ứng được ngay lập tức các cái yêu cầu của các cái quốc gia. Bây giờ tôi sẽ đặt ra cho các anh chị một câu hỏi trước khi chúng ta kết thúc cái tiết học này. Đó là chúng ta biết rằng là các cái quy phạm tập quán là những cái quy tắc đã được hình thành trước đó rất lâu. Và cho đến ngày hôm nay thì khi mà chúng ta thấy rằng là trong quan hệ quốc tế, trong thực tiễn pháp luật quốc tế thì có ngày càng nhiều các cái quy phạm điều ước. Vậy thì cái câu hỏi mà tôi đặt ra là các cái quy phạm tập quán liệu là nó có còn cái cơ sở để tiếp tục tồn tại hay không? Hay nói một cách khác là chúng ta liệu là có cần những cái quy phạm tập quán nữa hay không, khi mà các quốc gia hoàn toàn có thể giải quyết các cái vấn đề phát sinh giữa với nhau bằng cách là ký các điều ước quốc tế. Xin mời các bạn. Xin mời bạn. Dạ thưa thầy, theo em là mặc dù ngày nay thì các điều ước quốc tế ngày càng nhiều, nhưng trong khi đó thì có những cái lĩnh vực mà điều ước quốc tế chưa thể điều chỉnh được. Các quốc gia chưa có những điều ước quốc tế để điều chỉnh riêng, thì đến lúc đó ta vẫn cần đến những tập quán quốc tế để điều chỉnh những lĩnh vực đó. Xin cảm ơn. Đây là một cái câu trả lời hết sức là chính xác. Và ở đây chúng tôi xin nhắc lại những cái nội dung mà bạn vừa mới trình bày. Thì chúng ta thấy rằng là với cái sự xuất hiện phổ biến của các cái quy phạm điều ước, điều đó nó cho phép là các cái quốc gia cũng như là các chủ thể khác của pháp luật quốc tế hoàn toàn có thể ngay lập tức ngồi lại với nhau để mà ký kết những cái điều ước quốc tế, để mà đặt ra những cái quy tắc xử sự, những cái quy tắc pháp lý điều chỉnh quan hệ giữa họ đối với nhau. Tuy nhiên là các cái tập quán quốc tế nó vẫn có những cái chỗ đứng của nó, hay nói một cách khác là chúng ta vẫn thấy có những cái cơ sở để cho sự tồn tại của các cái tập quán. Thứ nhất là có những lĩnh vực mà hiện nay vì những cái lý do khác nhau mà các quốc gia chưa thể đi đến được ký kết được với nhau về những cái điều ước. Và chính vì vậy những cái sự tồn tại của những quy tắc điều ước giải quyết các cái vấn đề đó hiện nay đang là một cái vấn đề. Vấn đề thứ hai là có những cái lĩnh vực mà hiện nay các cái quốc gia thực sự là vẫn còn đang sử dụng những cái quy tắc tập quán ở những cái khu vực khác nhau ở trên thế giới, và nó có thể chưa đến ngay lập tức đi đến một cái sự thống nhất với nhau về việc hình thành một cái quy tắc điều ước để mà áp dụng chung cho tất cả các cái quốc gia và các cái khu vực ở phạm vi lớn hơn. Thì như vậy thì các cái tập quán quốc tế nó vẫn có những cái cơ sở để mà tiếp tục tồn tại. Thì đấy là những cái cách lý giải cho cái vấn đề là liệu là các cái quy phạm tập quán nó có tiếp tục tồn tại hay không. Và xin kết thúc phần trình bày ở cái tiết học ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn.